Thưa quý vị và các bạn thân mến, mùa xuân đã tới và những bông hoa xuân đang chen nhau đua nở, đó chính là những bông hoa của hạnh phúc và tình yêu. Lời đầu tiên, Trung tâm Ban nhạc Hương Quê xin kính chúc quý vị và các bạn một năm mới an khang thịnh vượng và tràn đầy hạnh phúc. Sau đây, Lê Vĩ sẽ gửi tới quý vị và các bạn một chương trình organ không lời do Trung tâm Ban nhạc Hương Quê sản xuất. Kính mời quý vị và các bạn chúng ta cùng thưởng thức.